Con chuột nhỏ xíu mà dùng được cả điện thoại nữa laptop. Đây là chuột không dây Wuzodog, lựa chọn ngon trong tầm giá rẻ. Em này có hai chế độ kết nối Bluetooth và USB 2.4G, chuyển đổi nhanh linh hoạt giữa nhiều thiết bị, cực kỳ là tiện lợi. Dùng thử thì thấy em chuột này di mượt, phản hồi nhanh, phù hợp học tập và làm việc cơ bản hàng ngày. Ngoại hình nhỏ gọn, tối giản, bỏ ba lô là mang đi khắp nơi. Click thì êm ru, không gây tiếng ồn, rất hợp trong môi trường như thư viện hay văn phòng. Pin là một điểm cộng lớn cho em này, dùng tới cả tháng mới phải sạc lại. Với mức giá dễ tiếp cận, đặc biệt là hợp với học sinh sinh viên cần một con chuột ổn định thì nên cân nhắc em này nhé.